Hello kids, welcome back to my English class. Let's review your previous lesson. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại bài cũ với chủ đề Unit 2, Family, Family. Now listen and repeat after me. Nghe và nhắc lại cho cô. Father, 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 father. This is my father. This is my father. Mother, mother, mother. This is my mother. Brother, brother, brother. Nhanh ạ. Brother. This is my brother. Sister, sister, sister. This is my sister. Okay, we have one father, mother, brother, sister. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại bài điện thoại ở trang số 25. Chúng ta có các nhân vật Tom, Alfie, Mr. Brown, Ben và Missy Brown. Có bạn chó Ziggy nữa. Và chúng ta sẽ nghe và nhắc lại cho cô giáo. Here, Alfie. This is my father. Hello, I'm Alfie. Hello, Alfie. Alfie, this is my brother Ben. Hello, Ben. Hi, Alfie. Okay, Alfie, this is my mother. Hello, Alfie. Hello. Oh, and who is this? Hello, I'm Alfie. What's your name? Haha, oh, Alfie, that's Ziggy. That's Ziggy. Okay. Các em luyện nghe và luyện đọc nha. Goodbye.